Xin chào các bạn. Kuwait có tên chính thức là nhà nước Kuwait, là một quốc gia thuộc Tây Á, nằm trên bờ phía đông bắc của bán đảo Ả Rập và được biết đến là một trong những quốc gia nhỏ nhất trên thế giới với diện tích chỉ 17.818 km², bao gồm một số hòn đảo ở ngoài khơi như đảo Failaka, đảo Bubiyan. Trên đất liền, Kuwait được bao bọc lần lượt bởi hai quốc gia là Iraq và Ả Rập Xê Út. Còn phía đông, quốc gia này giáp với Vịnh Ả Rập. Kuwait, quốc gia có địa hình chủ yếu là sa mạc. Phần lớn diện tích của đất nước Kuwait, cụ thể khoảng 82%, nằm trên vùng sa mạc khô cằn, bằng phẳng, mà trong đó chủ yếu là sa mạc Ả Rập. Sa mạc Ả Rập là một vùng hoang vu rộng lớn tại Tây Á. Sa mạc Ả Rập là một trong những sa mạc lớn nhất tại châu Á. Nó chiếm hầu hết bán đảo Ả Rập, trải dài qua các quốc gia như Jordan, Iraq, Kuwait, Ả Rập Xê Út, Qatar, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Oman và Yemen, với diện tích là 2,33 triệu km². Nhiệt độ tại sa mạc có thể lên tới hơn 50 độ C tại những khu vực trung tâm, trong khi những vùng còn lại có nhiệt độ hơn 40 độ C. Lượng mưa trung bình hàng năm tại sa mạc Ả Rập vào khoảng 100 mm và tùy thuộc vào từng nơi mà lượng mưa sẽ có sự thay đổi. Được biết, vùng sinh thái sa mạc Ả Rập có tính đa dạng sinh học thấp, song vẫn có một số động vật đặc hữu sống ở đây như lình dương bướu giáp, chó rừng lưng đen, lợn rừng, báo hỏa mai. Hiện, tình trạng chăn thả gia súc quá độ, lái xa địa hình và con người tàn phá môi trường sống là các mối đe dọa chính đối với vùng sinh thái sa mạc này. Tuy địa hình chủ yếu là sa mạc, nhưng ở Kuwait vẫn có những khu đất đai màu mỡ, thời tiết dễ chịu so với phần còn lại của đất nước. Nhưng khu vực này có thể được biết đến như ốc đảo Al Wafra, Al Jara, Al Abdali. Đây là ba khu vực nổi tiếng có ngành nông nghiệp phát triển nhất ở Kuwait. Trong đó, nằm ở phía tây của vịnh Kuwait, cách thủ đô Kuwait City 25 km về phía tây là Al Jara. Có thể nói, nơi đây được xem là trung tâm nông nghiệp chính của đất nước, nổi tiếng với đất đai màu mỡ cùng các trang trại ở đó. Các nông sản được trồng chủ yếu ở đây là lúa mì, khoai tây, ngũ cốc, rau, cà chua. Ngoài ra khi tới đây, các bạn có thể bắt gặp nhiều trang trại, vườn trà là tươi tốt được người dân trồng. Do nguồn nước tự nhiên vô cùng khan hiếm ở đây, cho nên việc duy trì cung cấp đủ nước cho nhu cầu nông nghiệp và sinh hoạt là một trong những vấn đề môi trường cấp bách nhất của Kuwait. Hiện nước biển đã khử muối và nước ngầm chính là nguồn nước được sử dụng cho nông nghiệp. Ngoài khu vực đất liền, lãnh thổ Kuwait còn bao gồm 9 hòn đảo ngoài khơi. Trong đó, đảo Bubiyan với diện tích là 863 km², chính là hòn đảo lớn nhất trong chuỗi đảo ven biển của Kuwait, nằm ở phía tây của vịnh Ả Rập. Dù là hòn đảo lớn nhất ở Kuwait, nhưng không có người dân sinh sống ở đây. Hiện công trình quan trọng nhất tại đảo Bubiyan là cảng Mubarak Al Kabir. Hiện cảng vẫn đang trong quá trình xây dựng. Vào tháng 4 năm 2021, giai đoạn 1 xây dựng cảng đã được hoàn thành. Được biết, cảng Mubarak Al Kabir là một phần của sáng kiến vành đai và con đường của Trung Quốc. Theo đó, cảng sẽ là một phần thiết kế trong chiến lược tầm nhìn Kuwait 2035 vì nó sẽ tạo ra nhiều cơ hội việc làm mới ở quốc gia này. Ngoài ra, cảng Mubarak Al Kabir là một trong những cảng biển gần nhất với Trung Á, từ đó sẽ phục vụ lợi ích kinh tế của nhiều quốc gia bao gồm Kuwait, Trung Quốc, Iraq, Iran, khi việc giao thương trở nên dễ dàng và thuận tiện hơn. Trong khi đó, đảo Failaka nằm gần lối vào của vịnh Kuwait, có diện tích là 43 km², là đảo duy nhất trong chuỗi đảo có dân cư sinh sống từ thời tiền sử đến nay. Trong quá khứ, hòn đảo này được biết đến là một trạm thương mại quan trọng trên tuyến đường biển của vịnh Ả Rập. Được biết, theo số liệu vào năm 2011, dân số trên đảo là 147 người. Mặc dù cơ sở hạ tầng của hòn đảo vẫn còn kém, nhưng Failaka đang bắt đầu phát triển ngành du lịch địa phương với hoạt động ngoài trời như câu cá, chèo thuyền, bơi lội và các môn thể thao dưới nước khác. Kuwait là quốc gia duy nhất trên thế giới không có hồ tự nhiên hoặc hồ chứa nước. Chỉ có một số wadi, chỉ thung lũng sông cạn. Hiện nguồn nước ngọt chủ yếu của Kuwait là nước ngầm và nước biển đã khử muối. Theo đó, Kuwait dựa vào quá trình khử muối trong nước như một nguồn cung cấp nước ngọt chính cho các mục đích sinh hoạt và ăn uống. Hiện có hơn 6 nhà máy khử muối đang hoạt động tại quốc gia này, và Kuwait là quốc gia đầu tiên trên thế giới sử dụng phương pháp khử muối để cung cấp nước sinh hoạt quy mô lớn. Theo như 5 phút thôi tìm hiểu, thì quá trình khử muối ở Kuwait đã bắt đầu từ năm 1951. Nhìn chung, Kuwait có khí hậu sa mạc nóng. Mùa hè ở Kuwait là một trong những mùa nóng nhất so với các mùa hè ở các quốc gia khác trên thế giới, với nhiệt độ trung bình dao động từ 42 đến 46 độ C. Được biết, nhiệt độ cao nhất từng được ghi nhận tại quốc gia này là 54 độ C vào năm 2016. Đây là nhiệt độ cao nhất được ghi nhận ở châu Á. Vào mùa đông, nhiệt độ tương đối mát mẻ hơn, đôi khi xảy ra sương giá vào ban đêm. Lượng mưa trung bình hàng năm ở đây vô cùng thấp,
dao động từ 25 đến 180 mm. Ngoài ra, bão cát cũng thường xuyên xảy ra. Kuwait, một trong những quốc gia giàu có nhờ vào dầu mỏ. Trước kia, cũng như tất cả các nước vùng vịnh, Kuwait là một quốc gia nghèo, khí hậu khắc nghiệt, diện tích đất khô cằn. Nhưng kể từ năm 1938, từ khi phát hiện ra dầu mỏ thì đất nước này đã thay đổi hẳn. 8 năm sau khi dầu mỏ được phát hiện, kể từ năm 1946, việc khai thác bắt đầu và tăng tốc độ rất nhanh, kể cả cường độ lẫn khối lượng. Hầu hết các tập đoàn dầu lửa hùng hậu nhất trên thế giới đều có mặt ở đây. Những giàn khoan khổng lồ được dựng lên ngày một nhiều. Cho đến năm 1982, người ta cho rằng những dòng tiền khổng lồ từ việc bán dầu mỏ đã giúp Kuwait hoàn thành việc hiện đại hóa trên quy mô lớn toàn đất nước. Cuộc chiến tranh với Iraq vào năm 1990 kết thúc. Thế giới lại một lần nữa chứng kiến công cuộc kiến thiết hùng hậu của đất nước này. Kể từ năm 1991, cơ sở hạ tầng của quốc gia được mở rộng, làm mới, hết sức hiện đại. Sử dụng những vật liệu mới nhất, đắt tiền nhất, lần lượt mọc lên. Theo số liệu năm 2021, tổng sản phẩm quốc nội của Kuwait là 135,35 tỷ USD và có GDP bình quân đầu người cao vào khoảng 28.110 USD. Ngoài ra, đơn vị tiền tệ của Kuwait, đồng dinar, được công nhận là một trong những đơn vị tiền tệ có giá trị nhất trên thế giới dựa trên mệnh giá mặt bằng chung. Mặc dù có lãnh thổ tương đối nhỏ, nhưng nền kinh tế Kuwait thịnh vượng khi hoạt động khai thác và xuất khẩu dầu khí đem lại hơn 95% tổng doanh thu xuất khẩu và thu nhập cho quốc gia. Hiện Kuwait là một quốc gia giàu có và người dân có thu nhập cao nhờ vào trữ lượng dầu mỏ đứng thứ 6 trên thế giới. Được biết, kim ngạch xuất khẩu dầu mỏ mỗi năm của Kuwait đạt 63,5 tỷ USD. Hiện tại, năng lực khai thác dầu khoáng trung bình trong ngày của Kuwait lên tới 3,15 triệu thùng. Theo chiến lược phát triển đến năm 2040, Kuwait sẽ đạt được sản lượng trung bình mỗi ngày lên đến 4,75 triệu thùng. Được biết, mỏ dầu Bugan nằm ở phía đông nam của quốc gia này, chính là mỏ dầu lớn thứ hai trên thế giới, chỉ sau mỏ dầu Gawa của Ả Rập Xê Út. Nhờ vậy, Kuwait có lượng dự trữ tài nguyên dầu mỏ dự đoán là hơn 104 tỷ thùng theo báo cáo năm 2020, ước tính bằng 10% trữ lượng của thế giới. Trong đó đã có hơn 70 tỷ thùng được khai thác ở Bugan. Là một phần của tầm nhìn Kuwait 2035, Kuwait hiện đặt mục tiêu trở thành một trong những trung tâm toàn cầu cho ngành công nghiệp hóa dầu. Nhà máy lọc dầu Anju là nhà máy lọc dầu lớn nhất ở Trung Đông. Đây là dự án hợp tác Kuwait-Trung Quốc trong khuôn khổ sáng kiến vành đai và con đường. Bên cạnh dầu mỏ, Kuwait cũng có trữ lượng khí đốt tự nhiên đáng kể, với trữ lượng khí đốt tự nhiên đã được chứng minh là 1.784 tỷ mét khối. Trong những năm gần đây, Kuwait đã cố gắng để đa dạng hóa nền kinh tế do tình hình tài chính tích cực. Sản xuất thép là ngành công nghiệp lớn thứ hai của Kuwait. Trong đó, United Steel Industry Company là công ty sản xuất thép chính của Kuwait. Công ty đáp ứng tất cả nhu cầu của thị trường nội địa Kuwait, đặc biệt là trong lĩnh vực xây dựng. Ngoài ra, Kuwait cũng có ngành đóng tàu phát triển trong khu vực. Có thể nói, ở bất kỳ quốc gia nào, cảng biển là cánh cửa mở ra thế giới, đặc biệt là đối với Kuwait, nơi mà nguồn gốc và sự phát triển của quốc gia này rõ ràng liên quan đến sự tồn tại của các cảng biển. Vị trí chiến lược của Kuwait đã giúp đất nước này phụ thuộc nhiều vào thương mại hàng hải cho nền kinh tế của mình. Hiện Kuwait có 3 cảng quan trọng là cảng Suwais, cảng Suwaiba và cảng Doha. Trong đó, cảng Suwais được coi là cảng thương mại chính ở Kuwait. Cảng có 21 bến cảng, trong đó 14 bến sâu 10 m, 4 bến sâu 8,5 m và 3 bến sâu 6,7 m. Cảng Kuwait đón nhận tất cả các loại tàu, từ các tàu khu vực, tàu kéo, xà lan, tàu đánh cá, tàu chở hàng và tàu khách nhỏ. Được biết, vào tháng 12 năm 2020, lượng xử lý hàng hóa ở cảng này đạt 863.618 tiêu. Một điều khá thú vị là Kuwait là một trong những quốc gia đầu tiên ở Trung Đông và là nước đầu tiên trong khối Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam ngay sau khi nước ta giành được độc lập, thống nhất đất nước vào năm 1975. Trong những năm qua, quan hệ kinh tế, thương mại giữa Việt Nam và Kuwait phát triển tốt đẹp. Kim ngạch thương mại hai chiều tăng mạnh kể từ năm 2018. Theo số liệu của Tổng cục Hải quan Việt Nam, kim ngạch thương mại hai chiều Việt Nam-Kuwait năm 2021 đạt hơn 4,78 tỷ USD, tăng khoảng 49% so với cùng kỳ năm trước. Trong đó, xuất khẩu của Việt Nam đạt hơn 60 triệu USD. Các mặt hàng xuất khẩu chính của Việt Nam sang Kuwait gồm điện thoại di động, thiết bị điện tử và phụ tùng, thủy sản, đồ gỗ, nông sản, rau, chè, gạo, hạt tiêu, quế, hoa hồi. Cụ thể, gỗ và sản phẩm gỗ chiếm tỷ trọng cao nhất, tiếp đến là hàng rau quả, phương tiện vận tải, thủy sản. Năm 2021, Việt Nam nhập khẩu từ Kuwait đạt hơn 4,7 tỷ USD, tăng 49% so với cùng kỳ năm trước đó, chủ yếu là nhập khẩu lượng lớn dầu thô từ Kuwait.
phục vụ cho hoạt động lọc hóa dầu của nhà máy lọc dầu Nghi Sơn, Thanh Hóa. Theo cơ quan hải quan Kuwait, kim ngạch nhập khẩu từ Việt Nam của Kuwait chiếm tỷ trọng hơn 1% tổng kim ngạch nhập khẩu của Kuwait. Hiện ngành du lịch cũng đóng góp một phần không nhỏ trong cơ cấu kinh tế của Kuwait. Và khi có dịp đến với quốc gia này thì thủ đô Kuwait City luôn là điểm đến đầu tiên của du khách. Không chỉ là thủ đô, Kuwait City còn là thành phố lớn nhất, đồng thời là trung tâm chính trị, văn hóa và kinh tế của quốc gia này. Thành phố có diện tích là 169 km² và có dân số khoảng 3,28 triệu người, chiếm hơn 70% dân số của cả nước. Kuwait City nổi tiếng là thành phố hiện đại bậc nhất ở Trung Đông và cũng là đô thị giàu có bậc nhất thế giới. Tại đây, cùng với những tòa nhà cao ốc nguy nga, phải kể đến nhóm tháp Kuwait. Nhóm tháp Kuwait gồm có 3 tòa, trong đó tòa tháp chính cao 187 m, phía trên có 2 quả cầu. Quả cầu lớn thì được chia thành 2 nửa, một nửa chứa nước, còn một nửa được thiết kế như một nhà hàng sang trọng. Quả cầu còn lại như một đài quan sát có thể ngắm toàn bộ thành phố từ độ cao lý tưởng này. Tòa tháp thứ hai cao 150 m và có tác dụng như một hồ chứa nước. Còn tòa tháp thứ ba chỉ cao khoảng 100 m, là nơi lắp đặt hệ thống chiếu sáng cho 2 tòa tháp lớn. Ngoài ra, thủ đô Kuwait còn nổi tiếng với tòa tháp Alhambra Firdaus. Theo đó, tòa tháp được tạp chí Time bình chọn là thiết kế sáng tạo nhất năm 2011 này, chính là tòa tháp cao nhất ở Kuwait City. Nó bao gồm 74 tầng với chiều cao 412 m, có kiến trúc độc đáo như một tờ giấy cuộn tròn, được xây dựng trên diện tích khoảng 10.000 m², với tổng diện tích 195.000 m². Kuwait, quốc gia có nền văn hóa độc đáo. Theo số liệu vào năm 2021, dân số của Kuwait là 4.815.000 người. Trong đó, chỉ có khoảng 1,5 triệu là công dân Kuwait, còn khoảng 3 triệu người là ngoại kiều, chủ yếu đến từ các quốc gia Đông Nam Á, Ấn Độ. Hầu như toàn bộ công dân Kuwait là người theo đạo Hồi, chủ yếu là theo dòng Hồi giáo Sunni. Ngoài Hồi giáo, ở Kuwait vẫn còn có sự tồn tại của nhiều tôn giáo khác và tất cả mọi người đều có quyền tự do lựa chọn tôn giáo cho mình. Ngôn ngữ chính thức của Kuwait là tiếng Ả Rập, nhưng việc sử dụng hàng ngày chỉ giới hạn trong lĩnh vực báo chí và giáo dục. Tiếng Ả Rập Kuwait là biến thể của tiếng Ả Rập được sử dụng trong cuộc sống hàng ngày. Ngoài ra, tiếng Anh và tiếng Pháp cũng được dạy trong giáo dục. Có thể nói là một đất nước mà số ngoại kiều nhiều hơn dân bản địa, không chỉ khiến Kuwait khác biệt so với các quốc gia khác, mà chính điều đó cũng đã tạo nên sự đa dạng, phong phú cho văn hóa của đất nước này. Đó là sự hòa trộn, tổng hợp, giao thoa một cách rất nhuần nhuyễn. Cũng nhờ vào sự giàu có mà những sản phẩm văn hóa mang tính công nghiệp phát triển rất mạnh, xuất khẩu sang nhiều nước, nhất là những nước Trung Đông. Trong đó phải kể đến hệ thống truyền hình và nhất là những bộ phim truyền hình dài tập. Chính vì thế, Kuwait thường được biết đến như một Hollywood vùng vịnh. Thực tế cho thấy, hầu hết những bộ phim truyền hình dài tập của các quốc gia vùng vịnh đã được sản xuất tại Kuwait. Tuy không có nhiều danh họa mang tầm thế giới, nhưng hội họa lại rất phát triển ở Kuwait. Phong trào nghệ thuật đương đại ở Kuwait không chỉ tác động tới các quốc gia vùng vịnh mà còn ảnh hưởng tới nhiều quốc gia khác. Năm 2003, Bảo tàng nghệ thuật đương đại Kuwait được khánh thành đã trở thành một trong những sự kiện văn hóa mang tầm thế giới. Nhiều danh họa nổi tiếng trên thế giới đều có mặt tại buổi lễ ra mắt để chứng kiến sự huy hoàng của nghệ thuật. Bên cạnh hội họa, nhạc kịch cũng là một phần quan trọng của văn hóa Kuwait. Kuwait là một quốc gia Trung Đông duy nhất có văn hóa truyền thống về nhạc kịch, một trong những loại hình giải trí của giới thượng lưu. Được biết, văn hóa truyền thống nhạc kịch của Kuwait đã có lịch sử lâu đời từ thập niên 20 của thế kỷ trước. Một trong những điều thú vị tại Kuwait đó chính là vào năm 2016, quốc gia này là quốc gia đầu tiên trên thế giới giới thiệu bộ môn thể thao đua lạc đà. Trong đó người chơi sử dụng bộ điều khiển từ xa để điều hướng vận động viên 4 chân của mình. Hàng năm, giải đua lạc đà được tổ chức từ tháng 10 đến tháng 4 năm sau, thu hút sự tham gia của hàng nghìn chú lạc đà khỏe mạnh nhất cùng với sự theo dõi của khán giả toàn quốc cũng như du khách. Vừa rồi là những thông tin về Kuwait. Các bạn cảm thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại bình luận cho 5 phút thôi được biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại.